Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 14, sau khi lão sư của Chư Tử Hồng đến đòi lại bản mệnh tinh huyết, Phương Lâm rất nhanh đã làm theo lời vị nữ nhân kia rồi liền rời đi. Thời gian trôi qua, Phương Lâm rất nhanh đã phi hành tới một địa phương mới. Lúc này, anh ấy đang tiến về một khu rừng trúc xanh thẳm. Cùng lúc đó, bên trong sơn môn, một đám người đang ngự kiếm phi hành cũng rất nhanh đã lao người về phía trước. Lấy tốc độ như tia chớp, họ liền lao tới một khu rừng phía trước sơn môn. Cũng đúng vào lúc ấy, Phương Lâm đi tới, anh ấy đã vô tình chạm trán đám người kia. Chưa biết lý do như thế nào, đám người trẻ tuổi đang ngự kiếm kia đã liền phát động công kích về phía Phương Lâm. Thế vậy, Phương Lâm rất nhanh đã dùng ra màn chắn đón đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, anh ấy đã bị công kích của đám người kia chấn bay ngược lại. Chưa hết, vừa khi đánh bay Phương Lâm, một tên nam tử đã giơ kiếm trong tay mình lên, thanh âm vang lên nói: "Người đã vào tông môn của ta và đánh cắp bảo vật, hôm nay sẽ là ngày giỗ của ngươi." Dứt lời, bàn tay huyễn hóa ảnh kiếm lập tức tạo thành một vòng tròn lớn bao quanh cơ thể của hắn ta. Thế nhưng, đúng vào lúc tên kia vừa định phát công kích thì phía sau hắn ta, một mỹ nhân với dung mạo tuyệt trần ngự kiếm bay tới, thanh âm nàng vang lên nói: "Ca, mau dừng tay." Dứt lời, nàng liền hướng về phía Vương Lâm đi tới. Trong khoảnh khắc đó, nhìn vào dung mạo kiều diễm của nàng, Vương Lâm đứng hình mất 5 giây. Còn tên nam tử kia, nghe cô gái kia nói vậy, hắn ta cũng liền thu kiếm lại, thanh âm vang lên nói: "Uyển Nhi, là hắn sao?" "Sư huynh, không phải hắn." Nghe vậy, tên nam tử kia nhìn Vương Lâm nói: "Xin lỗi đạo hữu, ta đã nhầm. Nếu là hiểu lầm, Vương mỗ cũng không để ý. Hôm nay, tại hạ còn có chuyện quan trọng, xin cáo từ." Nói xong, tên kia ôm quyền cùng với mọi người đạp kiếm mà đi. Đợi bọn hắn đi rồi, Vương Lâm điểm vỗ vào túi trữ vật, thiết phiến lập tức bay ra, hướng về mảnh đất trước mặt đánh tới. Bùm một tiếng, một bóng người dưới đất chật vật chui ra, thanh âm nhanh nhảu nói: "Đạo hữu, hiểu lầm thôi. Tại hạ là Tôn Hữu Tải, đạo hữu, người ở môn phái nào vậy?" "Ta lại đệ tử Tà Ma Tông." Nghe vậy, Vương Lâm không nói gì, anh ấy cứ thế ngự kiếm hướng về phía trước bay đi. Phía sau, tên kia vẫn lải nhải nói: "Đạo hữu, ngươi chuẩn bị đi khuê cốc sao? Không bằng ta và ngươi cùng đi." "Được, vậy làm phiền Tôn huynh." "Đạo hữu, ngươi xưng hô như thế nào?" "Ta gọi là Mã Lương, đệ tử Chiến Thần Điện." "Mã huynh đệ, đi về phía trước sẽ có một tòa truyền tống trận để tiến vào khuê cốc." "Như thế là tốt rồi, vậy chúng ta nhanh tới đó, sớm tiến vào khuê cốc." "Mã huynh đệ, bằng hữu của ta đang ở gần đây, để ta gọi hắn tới." Dứt lời, tên kia liền ra hiệu cho người tới, và rất nhanh một tên xấu xí xuất hiện. Nhìn thấy đồng đội, tên Tôn Hữu Tải kia liền đi tới chỉ vào Vương Lâm nói: "Sư huynh, chính là hắn." Nghe vậy, tên xấu xí vừa tới quát lớn nói: "Tử tử, người có thể bỏ mạng được rồi." Dứt lời, hắn ta liền hướng về Vương Lâm công kích. Giữa không trung, một cái đầu lâu liền hiện ra, sau đó phóng thẳng về phía trước. Đối đầu với nó, thân hình Vương Lâm lóe lên. Chỉ trong tích tắc, anh ấy đã thuấn di đến sát người tên kia và điểm lên trán hắn một cái. Thanh âm lãnh lệ quát: "Diệt!" Tiếng quát vừa dứt, tên kia liền nổ tung. Chưa hết, ngay khi lấy mạng tên kia, anh ấy đã đến cạnh Tôn Hữu Tải. Thế nhưng tên kia rất nhanh đã liền chui xuống lòng đất. Thế vậy, Phương Lâm liền lấy tên ma đầu bên trong túi trữ vật của mình ra và cho hắn ta cắn nuốt toàn bộ ma khí của tên kia. Sau đó, anh ấy liền đuổi theo Tôn Hữu Tải, bởi vì Vương Lâm rất hứng thú với tốc độ của hắn. Và rất nhanh, anh ấy đã đuổi tên kia tới một cái hang động. Ở bên trong đó, ánh mắt Vương Lâm không ngừng đảo xung quanh để tìm kiếm. Bất chợt, anh ấy phát hiện gì đó, theo sau là một tiếng gầm vang. Ngay lập tức, Vương Lâm liền phóng thật nhanh đi. Anh ấy thầm nghĩ, tại sao trong núi lửa hỏa quốc lại có sinh vật sống? Suy nghĩ vừa động, bên trong cái sơn động kia, một con mạnh thú đã liền lao ra chặn đầu Vương Lâm lại. Thế vậy, Vương Lâm giật mình. Lúc này, ở trong thông đạo hẹp, hai đầu đều có hỏa thú. Vương Lâm cắn răng một cái, pháp bảo thiết phiến lập tức xoay tròn. Chỉ trong tích tắc, nó đã liền khoan xuống lòng đất tạo thành đường cho Vương Lâm chạy trốn. Thế vậy, đám hung thú kia liền đuổi theo. Vương Lâm giật mình, anh ấy không hiểu tại sao nơi đây lại xuất hiện hỏa thú, thậm chí sức mạnh của những con thú này còn không dưới Nguyên Anh kỳ. Nghĩ tới đây, Vương Lâm sợ hãi vô cùng. Ngay lập tức, anh ấy liền bỏ chạy thật nhanh, thế nhưng đang chạy, bỗng dưng mặt đất nổ tung. Sau đó, nó liền để lộ ra một quả cầu. Ngay lập tức, ba con hỏa thú kia liền chạy tới và cùng nhau há miệng đớp về quả cầu kia. Đến đây thì hết tập 15 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.